Các bạn thân mến, Tống Từ là một viên pháp quan nổi tiếng thời nhà Tống, có thể sánh ngang với Bao Công. Tuy nhiên, cách phá án của ông đã trở nên vi diệu hơn nhờ áp dụng khoa học pháp y vào trong phát hiện chân tướng phạm tội và đưa những kẻ sát nhân ra trước vành móng ngựa. Những kẻ sát nhân dù trực tiếp hay gián tiếp dẫn đến cái chết của người khác đều bị đền tội một cách thỏa đáng. Điều này khiến cho người theo dõi các vụ án của ông đã trở nên vô cùng thích thú. Tiếp nối phần 2 của kỳ trước, câu chuyện về hai người bạn Triệu Quốc Hùng và Vương Tuấn đã hứa hẹn với nhau để cho hai đứa con của mình là Triệu Quân Thụy và Vương Cúc Hương đính ước, nên duyên vợ chồng khi trưởng thành bỗng dưng gặp trở ngại khi gia đình Triệu Quốc Hùng do thiên tai lũ lụt mà mất hết gia sản và trở nên nghèo khó. Trong khi việc học hành của Quốc Hùng cũng chưa có kết quả mặc dù tuổi đã cao, Vương Tuấn ngược lại thì công thành danh toại và đang chờ bổ nhiệm một chức quan của triều đình. Trong hoàn cảnh như vậy, Vương Tuấn bỗng thấy nhà Quốc Hùng không còn môn đăng hộ đối với mình mà toan gả con cho đám khác giàu có hơn. Cúc Hương là một cô gái xinh đẹp nết na, vì thấu hiểu chữ tình và chữ tín nên một mực nhất quyết không thuận theo ý cha. Người mẹ vì thương con đã bằng mọi giá để giúp cho đôi trẻ nên duyên vợ chồng. Nhân lúc chồng đi vắng, hai mẹ con đã bàn bạc để giúp Quân Thụy có đủ tiền sính lễ để mau chóng sang dạm hỏi. Vì nhà quá nghèo nên một bộ quần áo đẹp lúc này cũng là một vấn đề cho Quân Thụy. May sao chợt nhớ ra mình vẫn còn một bà cô giàu có và cũng có một người con trai bằng tuổi tên là Du Xuyên rất phong lưu và được mẹ may mặc nhiều bộ quần áo đẹp bằng gấm lụa và còn được mai mối lấy được một người vợ rất xinh đẹp làng bên. Vì tính phong lưu, phóng đãng nên Du Xuyên mặc dù đã có vợ nhưng khi ra ngoài thấy gái đẹp vẫn nhìn theo và tơ tưởng. Cúc Hương, cô gái xinh đẹp nết na, con nhà gia giáo quyền quý, vốn là đối tượng mà Du Xuyên theo dõi từ lâu. Này bỗng có cơ hội, Du Xuyên liền nghĩ ra kế để cầm chân Quân Thụy ở lại nhà mình, còn hắn sẽ giả danh Quân Thụy mà sang nhà Cúc Hương ra mắt và tìm cách chiếm đoạt nàng. Thời phong kiến, việc nam nữ gặp mặt nói chuyện trước khi yêu là rất khó khăn. Chính vì lẽ đó nên Quân Thụy mặc dù đã có lời hẹn ước với Cúc Hương, nhưng thực tế cả hai đều chưa biết mặt nhau. Điều này đã khiến cho kế hoạch lừa gạt của Du Xuyên thêm phần thuận lợi. Vì đã biết rõ về Quân Thụy nên Du Xuyên tin rằng hắn sẽ làm cho hai mẹ con Cúc Hương tin hắn là Quân Thụy. Nghĩ là làm, Du Xuyên bảo Quân Thụy ở nhà chờ, còn mình thì đi sang làng bên để lấy bộ quần áo mà một người bạn hắn đã mượn, rồi hắn ra đường thẳng tiến tới làng bên. Điểm đến của hắn chính là nhà của Vương Tuấn. Sau khi được người ở mở cửa cho vào thì Du Xuyên mừng lắm. Khi vào tới nhà trong, hắn tự xưng danh tính là Triệu Quân Thụy. Hai mẹ con Vương Thị nghe có chàng rể đến thì rất mừng, lập tức ra chào hỏi tiếp đãi rất lịch sự. Tiếc rằng Du Xuyên chơi bời lêu lỏng, không hề có học hành nên từ lời ăn tiếng nói đến cử chỉ đều thô lỗ sức sược. Vương Thị hết sức ngạc nhiên nói nhỏ với Cúc Hương: ta nghe đồn Quân Thụy là người anh tuấn thông minh phong nhã, lại cố công đèn sách để sau này công thành danh toại, chẳng ngờ đâu bây giờ gặp mặt mới biết không phải như thế. Con về làm vợ một người không ra gì như thế này thì làm sao mà ngẩng mặt được với đời. Cúc Hương là người cương nghị, tuy nhận ra lời nói của mẹ rất đúng, nhưng đã có lời hẹn ước thì dù là ăn mày hay côn đồ du đãng cũng phải chịu, không muốn mang tiếng là bất nghĩa. Thấy vậy Vương Thị đành thở dài, chiều theo ý của con. Lúc đó Vương Tuấn có việc phải vắng nhà. Vương Thị liền mời Du Xuyên ở lại một đêm cho hai trẻ gặp nhau. Nhân lúc bà Vương ra ngoài lại có chút men say, Du Xuyên liền bức bách Cúc Hương phải trao thân cho mình. Hắn nói: trước sau gì thì chúng ta cũng thành vợ chồng. Này nếu có vui thú với nhau trước cũng không hại gì. Và chăng anh nghĩ ván đã đóng thuyền thì không bao giờ nhạc phụ thất hứa được nữa. Cúc Hương cũng không muốn để cho phụ thân bội ước gả mình cho người khác nên xuôi lòng nghe theo. Thế là tên lưu manh đã lừa được tình. Đã vậy sáng hôm sau Vương Thị còn gom góp được mấy chục lạng bạc đưa cho Du Xuyên rồi nói: ta biết nhà con hiện nay rất thiếu thốn, không có tiền để lo liệu hôn nhân.
Vì vậy hãy nhận số bạc này về mà sắm xanh cho tươm tất. Nếu như đám cưới diễn ra tệ bạc quá thì con gái ta còn mặt mũi nào nữa. Du Xuyên mừng quá nhận lấy ngay, hứa hiu hứa vận rồi chào mà ra về. Thế là tên lưu manh này lừa gạt được cả tiền bạc lẫn tình dục. Hắn vui vẻ ra về và cố ý không để Quân Thụy nóng ruột, nói dối rằng anh vừa đến nhà người bạn chơi, tiện thể lấy lại bộ quần áo đẹp nhất mà hắn đã mượn. Tuy nhiên phải mai hắn mới trả được. Vì thế hiền đệ cứ ở đây chơi thêm một ngày nữa, rồi đến nhà nhạc ra cũng chưa muộn mà. Quân Thụy bất đắc dĩ phải nghe theo, trong lòng nóng như lửa đốt. Đến ngày thứ ba quả nhiên Du Xuyên cầm quần áo đưa cho Quân Thụy mượn, còn cười nói chúc mừng. Lần này cưới được người vợ vừa đẹp vừa giàu, quả là phúc đức lắm đấy nhé. Quân Thụy nghe lời nói ấy có vẻ mỉa mai, chứ không có chút thực tình nào, nhưng đang lúc nóng lòng, chẳng để ý đến, lập tức thay quần áo và đi ngay. Khi nghe gia nhân báo có Quân Thụy tới xin ra mắt, Vương Thị hết sức ngạc nhiên, vừa ra đã hỏi ngay, có thật là Quân Thụy đấy không? Nếu đúng thì hãy nói sơ qua về gia đình là ta biết ngay thật hay giả. Quân Thụy rất ngạc nhiên, nhưng lần đầu tiên được gặp nhạc mẫu không muốn mất lòng, nên nói rõ gia đình mình như thế nào. Thái độ và lời lẽ của Quân Thụy rất ung dung, phong nhã, tỏ ra là người học rộng tài cao, nên Vương Thị giật mình, nghĩ thầm. Chết rồi, đây mới đúng là con rể của ta, lẽ đâu con cái nhà họ Triệu lại lỗ mãng như tên trước kia tự nhận. Ta đã nhận lầm quân lừa đảo, lưu manh rồi, biết làm sao đây. Quá bối rối, Vương Thị liền vào nhà kể với Cúc Hương, sau đó nói, chuyện đã dĩ lờ, con cứ ra tiếp chuyện một chút để có thời gian rồi tìm cách đối phó sau. Cha con đi vắng nên không biết chuyện sai lầm này. Nếu như chúng ta giữ kín thì Quân Thụy cũng không thể biết được, có thể vẫn tiến hành hôn nhân như đã định. Cúc Hương ngồi trong màn khóc nho nhỏ, cũng bằng lòng cho Quân Thụy vào. Thấy chàng trai khôi ngô, phong nhã, Cúc Hương càng thêm đau lòng, thổn thức nói. Tại sao chàng nhận tiền làm sính lễ mà đến 3 ngày sau mới tới đây? Chẳng lẽ chàng coi thường việc gặp mặt nhạc phụ, nhạc mẫu đến thế ư? Quân Thụy không dám nói thật là phải đi mượn quần áo, xấu hổ trước mặt người vợ sắp cưới đành nói dối. Ta bất ngờ bị bệnh nên mãi đến hôm nay mới khỏi đến đây được, xin nàng tha lỗi. Cúc Hương lại càng buồn hơn, nói nho nhỏ. Đúng là số mệnh của ta chẳng ra gì. Nếu như chàng đến đây trước 3 ngày thì vừa được người nâng khăn sửa túi, lại vừa được số tiền khá lớn để lo việc học hành. Chàng tới trễ chắc là do số kiếp chúng ta chẳng được gần nhau mà thôi. Chàng nên về đi là hơn. Quân Thụy hết sức ngạc nhiên, lại có chút phẫn uất bởi chưa gặp mặt vợ sắp cưới đã bị đuổi về, nghĩ rằng có lẽ nhà họ Vương biết thân phận mình nghèo nên muốn trở mặt. Quân Thụy liền hậm hực nói, 3 hôm trước nhạc mẫu đã đưa cho ta số bạc thúc hối làm sính lễ, thế mà chỉ mấy ngày đã đổi khác thì thật là phi nghĩa. Theo ta dù nghèo hèn hay đói khổ đến đâu, đã có một lời 100 năm hẹn ước thì nhất quyết không thể thay đổi được. Lệnh Tôn lại là người có học vị, sắp ra làm quan lớn, càng phải nên giữ gìn đạo đức thánh hiền, làm gương cho người dân. Muốn hối hôn ít nhất cũng phải thương thảo với ta vài lời chứ. Nếu Lệnh Tôn muốn lấy quyền thế để chê bỏ người nghèo, thì ta quyết sẽ làm lớn chuyện. Nói xong, Quân Thụy hậm hực định bỏ ra về ngay, nhưng từ sau màn có tiếng thổn thức ngày càng lớn nên đứng lại một chút. Chợt thấy Cúc Hương thò bàn tay ngọc đưa ra một đôi vòng vàng, một đôi châm vàng có đính chân châu, giọng nói hết sức nghẹn ngào. Việc này là do duyên số trời định, không cho hai ta gần nhau, chàng cũng không nên làm quá, mà bị người ta chê bai là kẻ tham giàu sang thích thư kiện. Thiếp kiếp này không được ở với chàng, thì có chút nữ trang xin tặng để chàng bán đi, để lo việc học hành. Hẹn kiếp lai sinh sẽ cùng nhau hưởng phúc đến 100 năm đầu bạc, thỏa tình hẹn ước kiếp này. Quân Thụy nghe những lời nói của Cúc Hương thì cũng cảm xúc, nhưng thấy có điều lạ lùng nên hỏi lại. Tại sao nàng lại nói như vậy? Ta hoàn toàn không hiểu gì hết. Nếu như nàng muốn dùng số nữ trang này để đền bù cho việc hối hôn thì ta nhất quyết không nhận đâu. Vẫn giọng nức nở như người sắp chết, Cúc Hương trả lời vọng ra. Thiếp là người hiểu biết đạo đức nhân nghĩa, đã hẹn ước với nhau, lẽ nào lại từ hôn, thế nhưng sự việc không thể nói ra hết được. Chàng cứ cầm lấy số nữ trang đi, sau này sẽ biết mà thôi. Thiếp sắp phải đi đây. Quân Thụy càng thêm kinh ngạc, cầm số nữ trang đó bước lên nhà trên, trong lòng bấn loạn. Suy nghĩ mãi, không hiểu đầu đuôi ra sao, bất giác ngồi xuống cái ghế gần đó, thư người ra như kẻ mất hồn. Chưa được bao lâu, Quân Thụy chợt bừng tỉnh vì có nhiều tiếng người kêu gào gọi khóc vang dậy cả nhà. Tiếng chân người chạy rầm rập, mặt mày ai lấy hốt hoảng,
khiến Quân Thụy cũng không ngồi yên được nữa. Chàng liền chặn một gia nhân lại hỏi, thì mới biết Cúc Hương tiểu thư đã treo cổ tự tận rồi. Quân Thụy liền chạy vào phòng Cúc Hương, thì lúc đó Vương bà đang ngồi sụp xuống đất ôm xác con gái mà gào khóc thê thảm, khiến Quân Thụy bất giác cũng khóc theo. Được một lát nhìn thấy Quân Thụy, Vương bà cố lén đau nói, sao không đi ngay đi, còn ở đây sẽ gặp nhiều nguy hiểm đấy. Tuy Quân Thụy thực sự chưa biết tại sao lại nguy hiểm, nhưng nghe nhạc mẫu tương lai dục dã thì lập tức đi ngay. Bao nhiêu sự việc lạ lùng và đau thương khiến chàng giống như kẻ mất hết hồn vía. Khi về tới nhà bà cô, Quân Thụy mới hơi tỉnh táo kể lại mọi chuyện chứng kiến, đồng thời trả lại quần áo cho Du Xuyên. Thoạt đầu bà cô nghe Quân Thụy kể không đầu không đuôi thì không hiểu chút gì, nhưng sau đó nghĩ lại thì biết ngay đứa con hư đốn của mình đã giở trò lường gạt rồi. Nghĩ tới sự việc sẽ vỡ lở, chắc chắn họ Vương sẽ tố cáo Du Xuyên làm việc bậy bạ khiến một tiểu thư chết oan, thì bà cô kinh hoàng đến mức ngã ra bất tỉnh, sau đó thành bệnh, cứ suốt ngày kêu rú đau đớn giống như đang bị ai tra tấn. Hơn một tuần sau thì bà cô qua đời. Trước khi nhắm mắt, bà cô còn kịp gọi con dâu là Dung Dung đến kể lại đầu đuôi câu chuyện, khuyên nên tránh xa Du Xuyên, kẻo rồi về sau cũng sẽ mất mạng oan uổng như tiểu thư Cúc Hương mà thôi. Dung Dung là một cô gái xinh đẹp và hiền lương, nhưng khi nghe câu chuyện đồi bại của chồng thì cũng không thể nhịn được. Nhân lúc hắn có mặt ở nhà liền mắng chửi, người không phải là người mà là dã thú mất hết nhân tính. Tội ác của người trời không tha, đất không dung, ta làm sao chung sống với kẻ vô nhân tính như thế được, bây giờ hãy xa nhau là hơn. Du Xuyên không giận, cười cợt trả lời, thế ra nàng muốn bỏ chồng phải không? Ta nói cho mà biết, ta có rất nhiều vàng bạc, nếu nàng ở lại thì được ăn ngon mặc đẹp. Bằng như nàng nhất quyết bỏ ta thì ta đây cũng chả cần. Với số vàng bạc này ta tha hồ ăn chơi ở chốn lầu xanh, có biết bao gái đẹp chạy theo ta. Dung Dung càng thêm ghê tởm người chồng thú vật này, cương quyết đòi ly hôn ngay ngày hôm ấy. Du Xuyên cũng không thèm thuyết phục, lập tức lấy giấy bút ra viết loằng ngoằng mấy chữ như gà bới, chấp nhận cho vợ mình được về với cha mẹ, không bị ai ràng buộc. Khi mẹ chết rồi, Du Xuyên càng ăn chơi ngông cuồng và táo tợn hơn. Hắn chẳng hề hối hận chút nào về cái chết oan uổng của Cúc Hương cùng với sự đau khổ của người em họ Quân Thụy. Sau khi chôn cất tiểu thư Cúc Hương xong xuôi thì Vương Tuấn mới về tới nhà. Ông rất đau khổ vì đứa con gái xinh đẹp đã qua đời bất ngờ. Gặng hỏi nguyên do thì Vương Thị không dám nói sự thật, trả lời một cách hàm hồ. Con rể họ Triệu đến nhà xin bàn việc cưới xin. Cúc Hương nhìn thấy Quân Thụy ăn mặc rách rưới nghèo hèn thì rất tức giận. Tự biết trước sau gì cũng phải về làm dâu nhà họ Triệu, uất ức quá mà tự treo cổ chết, không có gì liên quan đến nhà họ Triệu cả. Vương Tuấn không tin nói, ta đang muốn tử hôn, gả cho người khác môn đăng hộ đối hơn, nhưng con A Đầu này nhất định không chịu. Bây giờ chẳng lẽ chỉ vì Quân Thụy ăn mặc lôi thôi nghèo nàn mà đi tự vẫn hay sao? Chắc chắn tên họ Triệu ấy đã nói gì khiến con gái ta uất ức đến nỗi không tiếc cả mạng sống. Theo luật thì vẫn có thể thư kiện hắn về tội cố ý làm tổn thương người khác. Tuy không giết được hắn, nhưng ít ra cũng phải làm cho họ Triệu biết mặt. Vương Thị cố can ngăn, nhưng mấy ngày hôm sau Vương Tuấn lại biết Quân Thụy giả lén vào phòng con gái mình thì không còn giữ được bình tĩnh nữa, hậm hực nói, thảo nào con gái ta phải tự vẫn. Ta đã nghi ngờ là có lý do gì đó rất trọng đại nên nó mới uất ức đến thế. Đã vậy ta không thể cho tên khốn kiếp ấy sống được nữa. Nói xong Vương Tuấn lập tức viết đơn đưa lên quan huyện. Vốn là người có học vị, lại sắp được bổ nhiệm làm quan lớn nên quan huyện rất nể nang. Chẳng cần phải xét hỏi gì, cứ theo đơn mở kết án. Quân Thụy cưỡng dâm con gái nhà lành khiến uất ức mà tự vẫn chết. Theo luật thì tội ấy phải đền mạng, đáng ra phải xét xử kỹ lưỡng. Thế nhưng quan huyện lập tức bắt giam Quân Thụy, làm văn án rồi đưa thẳng lên quan phủ xin phê chuẩn. Quan phủ Ứng Thiên cũng là bạn của Vương Tuấn, đọc thấy là tội cưỡng dâm thì rất ghét, lập tức phê vào đơn chấp thuận, giam vào tử ngục, chờ ngày mùa thu sẽ hành quyết. Án đã được phê nên gia đình họ Triệu cố sức chạy vậy kêu oan mà không nơi nào chấp đơn, đành phải than trời trách đất mà thôi. Đã vậy Vương tiến sĩ nóng ruột muốn thấy Quân Thụy phải chết ngay mới hạ lòng hạ dạ, nên chưa đến mùa thu vẫn tìm người quen biết tiến dẫn đến thăm Tống Đề Hình, khẩn khoản xin đặc cách hành hình Quân Thụy để tế vong hồn cho Cúc Hương. Tống Từ là người cẩn thận, nghe Vương tiến sĩ đề nghị như vậy liền thong thả đáp, học trò mất hết lương tri đi cưỡng dâm con gái nhà người thì có chết trăm lần cũng chưa đáng tội. Thế nhưng tôi chưa đọc được quan văn án nên không thể trả lời ngay, xin ông chờ cho vài ngày đã.
Sau đó nhân lúc rảnh rỗi, Tống Từ liền sai người đến phủ lấy hồ sơ vụ án ra xem xét. Ông đọc qua thì thấy quả nhiên không có gì sai trái, duy nhất chỉ có một điều là Quân Thụy không ký tên vào văn án. Tất cả đều do quan huyện và quan phủ quyết định. Theo đúng thủ tục thì như vậy, hồ sơ chưa đầy đủ nên Tống Từ có chút phân vân. Trong khi đó Vương Tuấn về nhà, khoan khoái nói với vợ là lần này chắc chắn Quân Thụy sẽ không sống được mấy ngày nữa đâu. Vương Thị thoáng giật mình, ấp úng nói với chồng. Ngày mai có khách khứa đến nhiều, thế mà tôi phải có việc về nhà cha mẹ. Ông tìm thêm gia nhân để giúp việc vậy nhé. Vương Tuấn không nghi ngờ chút nào, gật đầu nói cứ để đó, mặc ông ta lo liệu việc tiếp khách. Thật ra sáng hôm sau Vương Thị cấp tốc lên ti đề hình, xin được gặp Tống Từ. Nghe quân báo là vợ của Vương tiến sĩ, Tống Từ hết sức ngạc nhiên, vội thu xếp công việc tiếp đón bà ta. Hóa ra Vương Thị khẩn khoản xin Tống Tử giúp mình xem lại bản án. Nếu không lật được thì cũng đừng cố giết Quân Thụy. Sau khi Vương Thị về rồi, Tống Tử ngồi trầm ngâm suy nghĩ. Vợ chồng không đồng lòng, người muốn giết cho mau, kẻ xin tha thì thật là mâu thuẫn. Chắc chắn vụ án này có nhiều uẩn khúc, cần phải đích thân thẩm tra mới được. Vì vậy mấy ngày hôm sau, Tống Đề Hình sai người giải Quân Thụy đến công đường của Ti, trực tiếp thẩm vấn. Quân Thụy đã có nghe danh tiếng Tống Đề Hình xử án như thần, liền thành thực kể lại đầu đuôi câu chuyện, còn nguyên do như thế nào thì thú nhận là hoàn toàn không biết. Tống Tử nghe xong suy nghĩ những chỗ mâu thuẫn, chợt hỏi: ta nghe nói tiểu thư trách người đến chậm 3 ngày, nên mất cả vợ lẫn gia tài. Điều này hết sức quan trọng. Ta lại hỏi, tại sao ngươi lại đến chậm? Đây là một câu chuyện rất xấu hổ đối với một người biết tự trọng như Quân Thụy, nhưng đã đến nước này không thể giấu được nữa. Chàng liền kể cho Tống Đề nghe về câu chuyện đến nhà bà cô mượn quần áo của người anh họ tên là Triệu Du Xuyên. Thoáng nghe vậy, Tống Tử đã hiểu được phần nào. Cho Quân Thụy về nhà ngục, suy tính việc lật mặt nạ của Du Xuyên. Tống Tử liền nghĩ ra một kế rất thần diệu. Ngày hôm sau, lấy số vải quý trong kho ra, giả làm thương buôn đến nhà Du Xuyên khoe số hàng ấy, huênh hoang là mới mua được ở nơi biên giới, không nơi nào trong nước sản xuất nổi loại vải đẹp như thế. Ông có nói rằng nếu bán số vải này đi thì có thể lời gấp 5 gấp 6. Lúc đó Du Xuyên đang cầm số vàng bạc tư trang mà Vương Thị gom góp toàn bộ trong nhà đưa cho hắn, nên cũng muốn sinh lời. Năn nỉ xin mua lại số vải quý ấy. Tống Từ đã có ý định sẵn, đưa giá thật cao, rồi còn nói khích: tôi nghĩ là quan nhân đây không thể có số tiền lớn như vậy được. Nếu ưa thích thì chỉ nên mua vài 3 tấm mà thôi. Lời tuy ít đi, nhưng vừa với số vốn của mình sẵn có, không phải chạy vậy, vay mượn của ai. Du Xuyên vốn tính háo thắng, sức láo đáp: ai cũng tưởng ta không giàu có, thật ra có thể mua nhiều hơn số vải của người cũng chưa hết tiền đâu. Thực sự là Du Xuyên phải dốc hết tiền bạc trong nhà, lẫn số tư trang mà họ Vương ra mới mua được số vải mà Tống Tử đem tới. Tống Tử nhận số tiền và tư trang ấy, về tới phủ liền gọi Vương tiến sĩ đến cho xem số tư trang rồi hỏi: ông có nhận ra tư trang này của ai không? Vương tiến sĩ lập tức trả lời: đây là những tư trang mà tôi sắm cho ái nữ Cúc Hương, trong đó cũng có vài vật là của vợ tôi. Sao đại nhân lại có trong tay vậy? Tống Từ liền kể lại việc Quân Thụy phải đi mượn áo, rốt cuộc bị tên lưu manh Du Xuyên đến gia trang họ Vương, giờ cho lừa gạt cả tình lẫn tiền bạc. Ông trách Vương tiến sĩ: việc này cho thấy làm quan xử án không hề đơn giản. Nếu cứ theo văn án mà xuống lệnh thi hành thì có biết bao người bị oan ức. Vương tiến sĩ cúi đầu tạ lỗi rồi xin Tống Đề Hình mau mau xét xử lại để tìm đúng thủ phạm báo thù cho con gái của mình. Tống Đề Hình sửa soạn xong giấy tờ, lập tức thăng đường gọi Du Xuyên tới. Ông không cần phải tra khảo hay hỏi lôi thôi gì cả. Du Xuyên vừa nhìn thấy vị phán quan thì lập tức nhận ra người này chính là người bán vải hôm trước. Hắn đã hiểu ngay ra sự việc thì mau chóng nhận tội. Tống Từ vốn là người nhân đức, nhưng nghe Du Xuyên kể hết mọi câu chuyện thất đức dâm ô của mình thì không khỏi tức giận, truyền lệnh: việc kết án của ngươi sẽ tính sau. Con người vô lương tâm, nhân tính xấu xa như ngươi phải được trừng trị thích đáng mới được. Ngươi đâu, đánh cho hắn 100 trượng thị uy cho ta. Đến bọn quân sĩ nghe việc cũng căm hận nên đè Du Xuyên xuống, đánh thẳng tay cho tận lực. Do vậy Du Xuyên không sao chịu nổi, chưa hết số trượng phạt thì đã gục chết tại công đường. Vương Tuấn thấy vậy vẫn chưa bằng lòng, nói: mẹ già hắn không biết dạy con, để hắn trở thành tội nhân của xã hội, đáng lẽ ra cũng phải bị trừng phạt. Thế nhưng Triệu Thị đã chết thì không nhắc đến nữa, còn vợ hắn cũng phải chịu tội chung với chồng, thì tôi mới hạ được tức hận mất đứa con yêu quý. Tống Tử có ý ngược lại, cho rằng ai gây ra tội thì phải đền tội mà thôi, dù là vợ nhưng không liên quan hay xúi giục chồng thì không thể bắt tội họ được.
Vương Tuấn hết sức kêu nài nên cuối cùng Tống Tử đành phải gọi Dung Dung đến công đường hạch hỏi xem có gì liên quan đến không. Lúc đó Dung Dung mới đưa giấy bỏ vợ do chính tay Du Xuyên viết ra làm bằng chứng, xác nhận mình không liên quan gì đến âm mưu lừa gạt của chồng, cũng không hề giữ một chút tiền bạc hay tư trang lấy được của họ Vương. Tống Tử xem xét thấy Dung Dung không những hiền lương mà còn có trí óc khôn ngoan, đã sửa soạn sẵn sàng những bằng chứng, không để mình phải liên lụy về những việc làm xấu xa của người chồng bất lương, thì rất khen ngợi, gọi Vương Tuấn đến kể lại mọi việc. Vương Tuấn thở dài nói: cô gái này không tham lam của phi nghĩa, biết tìm cách lánh xa kẻ bất nhân thì thật là sáng suốt. Đến như các tiểu thư danh giá có học hành sách vở cũng chưa thể bằng được. Nếu như có được người con ruột vừa xinh đẹp vừa thông minh như vậy thì phúc đức biết bao. Khi Vương Tuấn trở về kể chuyện cho Vương Thị nghe, cũng than thở tiếc sao không có con gái được như Dung Dung, thì Vương Thị liền đề nghị một điều. Nguyên là nhà họ Vương chỉ có mỗi mình tiểu thư Cúc Hương, được vợ chồng Vương Tuấn coi như vàng ngọc, này chết rồi thì Vương Thị thương nhớ khôn nguôi. Vì vậy nghe chồng kể lại việc Dung Dung khôn ngoan thì muốn nhận Dung Dung làm nghĩa nữ. Có người thủ thỉ trong lúc xế chiều, Vương Tuấn đồng ý ngay, nhờ Tống Tử nói giúp. Dung Dung cũng vui vẻ nghe theo. Sau đó Vương Tuấn muốn bù đắp cho Quân Thụy nên gọi chàng tới gả Dung Dung làm vợ. Các bạn thân mến, kết thúc có hậu của câu chuyện tình bi thương của nàng Cúc Hương và chàng Quân Thụy đã được bù đắp. Kẻ thù ác đã phải đền tội xứng đáng. Qua câu chuyện này, một lần nữa chúng ta thấy được cái tài phá án của Tống Tử, một viên pháp quan xử án có tình, có lý. Ông chính là người khai sinh ra cách phá án thông minh qua giám định pháp y. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video kế tiếp.